Hãy tưởng tượng một buổi sáng bạn vừa tỉnh giấc thì điện thoại rung liên tục với hàng loạt tin khẩn. Máy bay tàng hình Mỹ áp sát eo biển Đài Loan, tên lửa Trung Quốc chuyển sang trạng thái sẵn sàng phóng, hạm đội Mỹ biến mất khỏi radar trong im lặng tuyệt đối. Ảnh vệ tinh ghi lại hàng trăm bệ phóng di động của Trung Quốc đang triển khai dọc bờ biển, còn các tàu ngầm mang tên lửa của Mỹ được phát hiện rời căn cứ trong đêm. Bầu không khí toàn cầu nghẹt thở khi hai siêu cường tiến sát ranh giới chiến tranh. Và câu hỏi gây ám ảnh nhất xuất hiện: nếu chiến tranh thật sự nổ ra, Mỹ có đánh bại được Trung Quốc không? Hay đây sẽ là cuộc đối đầu mà ngay cả siêu cường mạnh nhất thế giới cũng phải trả giá khủng khiếp? Trước khi đi sâu vào phân tích, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những góc nhìn quân sự địa chính trị sắc bén nhất. Trong nhiều thập kỷ, khi nói về sức mạnh quân sự toàn cầu, người ta gần như mặc định đặt Hoa Kỳ ở vị trí số 1. Tuy nhiên, sự trỗi dậy nhanh chóng của Trung Quốc trong 30 năm qua đã khiến bức tranh chiến lược thay đổi hoàn toàn. Nếu trước đây khoảng cách giữa hai nước là một đường đứt quãng sâu hoắm, thì hiện nay Trung Quốc đang tiến sát Hoa Kỳ trên một số phương diện và thậm chí vượt trội trong những lĩnh vực nhất định ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Chính vì vậy, khi đặt câu hỏi liệu Hoa Kỳ có thể đánh bại Trung Quốc trong một cuộc chiến hiện đại hay không, chúng ta không thể chỉ nhìn vào các thống kê truyền thống mà phải bóc tách từng tầng sức mạnh, từ quân số, cấu trúc tổ chức, chất lượng binh chủng, khả năng triển khai hải quân không quân, cho đến lợi thế địa lý, công nghiệp quốc phòng và hệ thống tên lửa chiến lược mà Bắc Kinh đang đầu tư mạnh mẽ. Về quân số, Trung Quốc sở hữu một lực lượng thường trực lên tới hàng triệu binh sĩ, một trong những quân đội đông nhất thế giới. Trước đây, số lượng lớn nhưng chất lượng thấp khiến quân đội Trung Quốc bị xem là cồng kềnh và thiếu tính linh hoạt. Nhưng bước sang thập kỷ 2020, Bắc Kinh tiến hành một cuộc cải tổ toàn diện, loại bỏ các đơn vị lạc hậu, chuyển sang mô hình lữ đoàn cơ động, nâng cấp huấn luyện và đưa vào biên chế hàng loạt khí tài hiện đại. Trung Quốc không còn chỉ dựa vào quân đông mà hướng đến quân đội có khả năng tiến hành tác chiến hiện đại, liên binh chủng trong môi trường cường độ cao, đặc biệt là quanh chuỗi đảo thứ nhất. Trong khi đó, Mỹ dù quân số ít hơn nhưng có lực lượng tinh nhuệ, kinh nghiệm thực chiến vượt trội và hệ thống chỉ huy kiểm soát C4ISR tối tân. Không quân là lĩnh vực có sự khác biệt rõ rệt giữa hai siêu cường. Hoa Kỳ sở hữu lực lượng không quân mạnh nhất thế giới với hàng nghìn chiến đấu cơ, bao gồm những nền tảng vượt trội như F-22, F-35, F-15X cùng hệ thống tiếp dầu trên không và khả năng duy trì hoạt động liên tục ở nhiều chiến trường một lúc. Phi công Mỹ có kinh nghiệm chiến đấu thực tế, tích lũy qua hàng chục chiến dịch tại Trung Đông, châu Phi và châu Âu. Trong khi đó, Trung Quốc dù chưa có nhiều kinh nghiệm chiến đấu, nhưng tốc độ hiện đại hóa của họ cực kỳ nhanh. J-20 trở thành chiến đấu cơ tàng hình thế hệ 5 đầu tiên của châu Á và Trung Quốc đang mở rộng số lượng với tốc độ chưa từng thấy. Sự xuất hiện của tiêm kích tàng hình hải quân J-35 càng cho thấy Bắc Kinh nghiêm túc theo đuổi năng lực tác chiến xa bờ. Tuy nhiên, khả năng tiếp dầu, thời gian duy trì hoạt động, số lượng phi công đạt chuẩn cao và tính linh hoạt trong chiến đấu vẫn là khoảng cách lớn mà Trung Quốc khó san lấp trong thời gian ngắn. Hải quân là nơi Trung Quốc trỗi dậy mạnh nhất. Tính theo số lượng tàu chiến, họ đã vượt Mỹ, nhưng cần nhấn mạnh rằng số lượng không đồng nghĩa sức mạnh thực tế. Hoa Kỳ sở hữu 11 tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân, mỗi nhóm tác chiến là một pháo đài di động với tầm hoạt động toàn cầu, có khả năng duy trì hỏa lực và yểm trợ liên tục ở bất kỳ đại dương nào. Trong khi đó, tàu sân bay Trung Quốc vẫn đang trong quá trình hoàn thiện năng lực tác chiến, hệ thống phóng máy bay kiểu cũ khiến hiệu suất chiến đấu thấp hơn đáng kể. Tuy vậy, lợi thế của Trung Quốc nằm ở số lượng lớn tàu khu trục Type 052D, Type 055 tàu hộ vệ, tàu đổ bộ và đặc biệt là hệ thống tên lửa chống hạm tầm xa được ví như sát thủ tàu sân bay. Khi tác chiến trong khu vực gần bờ, Trung Quốc có thể tạo ra môi trường nguy hiểm đến mức khiến các nhóm tác chiến Mỹ phải cân nhắc kỹ càng khi tiếp cận. Lục quân Mỹ và Trung Quốc có triết lý sử dụng khác nhau. Hoa Kỳ tập trung vào lực lượng cơ động, tác chiến nhanh, phối hợp giữa bộ binh thiết giáp không quân với độ chính xác cao. Lục quân Trung Quốc, dù không phải điểm mạnh nổi bật, lại có khả năng triển khai số lượng lớn xe tăng, pháo tự hành và lực lượng cơ giới trong phạm vi lãnh thổ hoặc những khu vực gần bờ biển. Bên cạnh đó, Trung Quốc nổi bật với lực lượng tên lửa chiến lược, sở hữu giải tên lửa đạn đạo và hành trình từ tầm ngắn đến tầm xuyên lục địa, tạo ra vòng lửa bảo vệ khu vực quanh Đài Loan và Biển Đông. Một yếu tố quan trọng khác là địa lý. Nếu chiến tranh nổ ra, Trung Quốc chiến đấu ngay trước cửa nhà mình với lợi thế căn cứ gần, hậu cần nhanh, radar dày đặc, tên lửa bờ biển và khả năng phản ứng tức thời. Ngược lại, Mỹ phải di chuyển lực lượng từ cách xa hàng ngàn km, phụ thuộc vào căn cứ ở Nhật Bản, Hàn Quốc, Guam và khả năng duy trì hậu cần xuyên Thái Bình Dương. Điều này tạo ra sự không cân bằng về thời gian phản ứng và tốc độ triển khai lực lượng, dù chất lượng vũ khí Mỹ vượt trội. Tuy nhiên, ưu thế tiềm ẩn nhất của Hoa Kỳ lại nằm ở kinh nghiệm chiến đấu và năng lực phối hợp liên quân binh chủng. Trong khi Trung Quốc mới chỉ trải nghiệm tác chiến cục bộ, Mỹ đã có hàng chục năm thực chiến liên tục. Điều này giúp họ hiểu rõ cách điều khiển không gian chiến trường hiện đại, từ tác chiến điện tử đến tấn công phủ đầu bằng vũ khí chính xác cao. Khi tổng hợp tất cả yếu tố trên, có thể thấy Mỹ vẫn là quân đội mạnh hơn ở tầm toàn cầu, nhưng Trung Quốc có lợi thế vượt trội trong khu vực gần lãnh thổ của họ. Điều này biến mọi kịch bản xung đột Mỹ-Trung trở thành một phép thử sinh tử, nơi công nghệ, địa lý,
chiến lược và tốc độ phản ứng sẽ quyết định cục diện ngay từ những giờ đầu tiên. Và câu hỏi lớn nhất vẫn chưa có lời giải. Ưu thế toàn cầu của Mỹ hay ưu thế địa lý của Trung Quốc sẽ là yếu tố quyết định khi chiến tranh nổ ra. Khi nói đến một cuộc đối đầu giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc, chúng ta không còn nói về một cuộc chiến thông thường, mà là sự va chạm giữa hai mô hình tác chiến hoàn toàn khác nhau, hai hệ thống quân sự được xây dựng trên hai triết lý chiến tranh đối lập. Để hiểu ai có cơ hội thắng trong một cuộc xung đột hiện đại, cần đi sâu vào cách mỗi bên sẽ triển khai lực lượng, sử dụng vũ khí, kết hợp các binh chủng, khai thác địa hình, phối hợp hải lục không quân và tận dụng công nghệ trong những giờ đầu tiên của chiến tranh. Một cuộc chiến Mỹ-Trung không thể giống Iraq, Afghanistan hay bất kỳ chiến trường nào mà Hoa Kỳ từng tham gia, bởi đối thủ lần này không phải là một quốc gia yếu hơn mà là một siêu cường đang trỗi dậy với hệ thống vũ khí đủ sức gây thiệt hại nghiêm trọng ngay cả cho quân đội mạnh nhất thế giới. Kịch bản có khả năng cao nhất chính là chiến tranh nổ ra quanh Đài Loan. Trong trường hợp đó, Trung Quốc sẽ là bên khai hỏa đầu tiên bằng một chiến dịch tấn công tổng hợp, kết hợp tên lửa tầm ngắn, tên lửa đạn đạo tầm trung, tên lửa hành trình và vũ khí chống hạm để phá hủy các căn cứ không quân Đài Loan, làm tê liệt đường băng, hạ tầng phòng không và cắt đứt hệ thống chỉ huy kiểm soát của đảo. Đây chính là cách để Bắc Kinh ngăn chặn không quân Đài Loan cất cánh và tạo khoảng trống cho các lực lượng Trung Quốc triển khai áp sát. Trong giai đoạn này, Trung Quốc sẽ cố gắng sử dụng chiến tranh điện tử và các cuộc tấn công mạng để gây rối loạn cho hệ thống radar, vệ tinh và liên lạc của Đài Loan cũng như các thiết bị Mỹ tại khu vực Tây Thái Bình Dương. Phản ứng của Hoa Kỳ trong kịch bản này phụ thuộc vào tốc độ triển khai và khả năng giữ vững mạng lưới thông tin trong những giờ đầu tiên. Không quân Hoa Kỳ sẽ huy động các máy bay tàng hình như F-22 và F-35 từ Nhật Bản, Guam hoặc các tàu sân bay gần đó để đánh phá hệ thống radar, bệ phóng tên lửa và các căn cứ tiền phương của Trung Quốc. Tuy nhiên, vấn đề lớn nhất mà Mỹ phải đối mặt là lớp phòng thủ A-2S của Trung Quốc. Hệ thống tên lửa chống hạm DF-21D và DF-26 với tầm bắn hàng ngàn km có thể khiến các tàu sân bay Mỹ buộc phải đứng ngoài khu vực nguy hiểm. Hoa Kỳ dù có lợi thế về hải quân và không quân, nhưng tiếp cận quá gần bờ biển Trung Quốc có thể biến họ thành mục tiêu lớn. Trong khi không quân và tên lửa tạo ra những đòn đánh tầm xa, cuộc chiến trên biển sẽ quyết định phần lớn cục diện. Hải quân Trung Quốc với số lượng tàu ngày càng lớn, nhiều lớp tàu khu trục hiện đại, tàu ngầm diesel và tàu ngầm hạt nhân sẽ tìm cách phong tỏa Đài Loan, chia cắt tuyến đường tiếp tế và tạo thế áp đảo. Tuy nhiên, điểm yếu của Trung Quốc là kinh nghiệm chiến đấu trên biển xa vẫn còn hạn chế và khả năng phối hợp giữa các nhóm tác chiến cỡ lớn chưa được kiểm chứng trong thực chiến. Trong khi đó, Hải quân Hoa Kỳ có nhiều thập kỷ kinh nghiệm triển khai lực lượng ở các đại dương, phối hợp giữa tàu sân bay, tàu khu trục và tàu ngầm để tạo ra ưu thế hỏa lực vượt trội. Một điểm chiến lược quan trọng khác là lực lượng đặc nhiệm và bộ binh. Bộ binh Mỹ nổi tiếng với sự cơ động, trang bị hiện đại như súng trường M4, súng máy M249, tên lửa chống tăng Javelin và các phương tiện bọc thép Bradley, Striker có khả năng chiến đấu hiệu quả trong môi trường hỗn hợp. Trong khi đó, bộ binh Trung Quốc tập trung vào lục quân cơ giới với các xe chiến đấu bộ binh, xe thiết giáp bọc thép và lực lượng đổ bộ chuẩn bị cho chiến dịch chiếm Đài Loan. Tuy nhiên, một chiến dịch đổ bộ là một trong những hoạt động quân sự khó khăn nhất, đòi hỏi sự phong tỏa, yểm trợ từ không quân, kiểm soát vùng biển và đảm bảo đường tiếp tế liên tục. Chính những yếu tố này khiến khả năng Trung Quốc mở rộng chiến dịch đổ bộ toàn diện gặp thách thức lớn, ngay cả khi họ có số lượng phương tiện áp đảo. Chiến tranh hiện đại không chỉ diễn ra trên mặt đất, bầu trời hay mặt biển. Không gian vũ trụ và không gian mạng là chiến trường mới mà cả hai siêu cường đều đặt ưu tiên hàng đầu. Hoa Kỳ sở hữu mạng lưới vệ tinh quân sự dày đặc, cung cấp thông tin thời gian thực cho mọi chiến dịch, từ định vị, giám sát, cảnh báo sớm đến điều khiển vũ khí chính xác cao. Trung Quốc hiểu rõ điều đó và đầu tư mạnh vào vũ khí chống vệ tinh, các đơn vị tác chiến mạng, các phương tiện gây nhiễu và phá hoại hệ thống truyền thông của đối phương. Nếu Trung Quốc đánh vào vệ tinh của Mỹ, rất nhiều hệ thống vũ khí của Hoa Kỳ sẽ bị giảm hiệu quả hoặc thậm chí mất khả năng hoạt động. Ngược lại, Mỹ cũng đang phát triển những công nghệ có thể vô hiệu hóa hệ thống thông tin của Trung Quốc, khiến các bệ phóng tên lửa, radar và hệ thống chỉ huy của họ trở nên mù lòa trong một số giai đoạn. Một điểm then chốt nữa là vai trò của hệ thống đồng minh. Hoa Kỳ không chiến đấu một mình. Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia và một số quốc gia Đông Nam Á có thể cung cấp căn cứ, hỗ trợ hậu cần hoặc trực tiếp tham gia chiến đấu trong một số trường hợp. Ngược lại, Trung Quốc không có các đồng minh quân sự mạnh như Hoa Kỳ. Điều này tạo ra lợi thế dài hạn cho Mỹ nếu chiến tranh kéo dài hoặc mở rộng ra nhiều khu vực. Tuy nhiên, dù Hoa Kỳ có lợi thế về chất lượng, công nghệ và đồng minh, Trung Quốc lại có lợi thế cực mạnh về địa lý và tốc độ phản ứng. Trong chiến tranh hiện đại, thời gian phản ứng nhanh có thể quyết định ai là bên chiếm ưu thế trong 72 giờ đầu tiên. Trung Quốc có thể huy động toàn bộ lực lượng gần bờ trong vài giờ, trong khi Hoa Kỳ cần thời gian để triển khai lực lượng từ xa, vượt qua khoảng cách hàng ngàn km và đối mặt với hệ thống tên lửa dày đặc của Trung Quốc. Câu hỏi vẫn còn treo lơ lửng. Liệu ưu thế công nghệ có đủ để bù đắp bất lợi về địa lý, hay Trung Quốc sẽ tận dụng khoảng cách để phá hủy lực lượng Mỹ ngay từ đầu? Nhìn chung, cách hai siêu cường đánh nhau trong một cuộc chiến sẽ không giống bất kỳ xung đột nào của thế kỷ trước. Đây sẽ là sự kết hợp của tên lửa tầm xa, chiến tranh điện tử, không kích tàng hình, hải quân công nghệ cao, tác chiến mạng,
và có thể cả những yếu tố không gian. Nếu chiến tranh nổ ra, nó sẽ mở đầu bằng một chuỗi tấn công chớp nhoáng, chính xác nhằm vào hạ tầng then chốt của đối phương. Cả hai bên đều hiểu rằng ai chiếm ưu thế trong những giờ đầu tiên sẽ quyết định phần lớn cục diện toàn chiến dịch, nhưng cũng biết rằng không bên nào có thể bảo đảm chiến thắng tuyệt đối. Và như vậy, câu hỏi liệu Mỹ có thể đánh bại Trung Quốc hay không tiếp tục trở thành nỗi lo lắng lớn nhất của cả thế giới, bởi chỉ cần một bước đi sai lầm, hậu quả có thể vượt xa mọi tưởng tượng. Khi phân tích khả năng Hoa Kỳ có thể đánh bại Trung Quốc hay không thể bỏ qua yếu tố công nghiệp quốc phòng, chuỗi cung ứng, nguồn lực kinh tế và đặc biệt là sức mạnh răn đe của vũ khí hạt nhân. Một cuộc chiến giữa hai siêu cường không chỉ là chuyện súng nổ trên chiến trường, máy bay xuất kích và tàu chiến giằng co trên biển. Sự đối đầu ấy còn nằm trong những nhà máy khổng lồ, những dây chuyền sản xuất đạn dược, các trung tâm nghiên cứu quân sự và cả những đường ống hậu cần trải dài hàng chục ngàn km. Nếu chiến tranh thực sự nổ ra, khả năng duy trì sức mạnh liên tục mới là yếu tố quyết định chiến thắng, chứ không chỉ những đòn đánh chớp nhoáng ban đầu. Hoa Kỳ có một lợi thế rõ rệt. Họ sở hữu mạng lưới công nghiệp quốc phòng mạnh nhất thế giới với hàng trăm tập đoàn và công ty công nghệ quân sự trải rộng khắp đất nước. Trong nhiều thập kỷ, Mỹ là quốc gia xuất khẩu vũ khí hàng đầu, cung cấp thiết bị cho hàng chục đồng minh. Điều này vừa mang lại dòng tiền lớn, vừa giúp hệ sinh thái sản xuất vũ khí Mỹ vận hành liên tục, cập nhật công nghệ nhanh và duy trì đội ngũ kỹ sư nhà thầu dày dặn kinh nghiệm. Tuy nhiên, những năm gần đây, cuộc chiến ở Ukraine và các điểm nóng toàn cầu khác cho thấy một điểm yếu đáng lo ngại. Nhiều dây chuyền đạn dược của Mỹ đã xuống cấp sau thời gian dài không hoạt động hết công suất, khiến việc tăng sản lượng trong thời gian ngắn trở nên khó khăn. Ngược lại, Trung Quốc sở hữu sức mạnh công nghiệp vượt trội về quy mô, là công xưởng của thế giới. Họ có khả năng sản xuất lượng lớn thiết bị, linh kiện và các loại phương tiện quân sự với tốc độ đáng kinh ngạc. Khi chuyển sang chế độ kinh tế thời chiến, Trung Quốc có thể nhanh chóng huy động các nhà máy dân sự để sản xuất linh kiện, xe tải quân sự, thiết bị điện tử, drone và các loại vũ khí cỡ nhỏ đến tầm trung. Tuy nhiên, hạn chế của Bắc Kinh nằm ở công nghệ lõi. Dù họ có thể sản xuất số lượng lớn, các hệ thống tiên tiến như động cơ phản lực máy bay chiến đấu, radar thế hệ mới hay chip quân sự cao cấp vẫn gặp nhiều hạn chế vì phụ thuộc vào công nghệ nhập khẩu hoặc các dây chuyền chưa hoàn thiện. Để đánh giá tương quan sức mạnh, phải nhìn vào khả năng sản xuất tàu chiến và tên lửa. Trung Quốc đang đóng tàu chiến với tốc độ cao nhất thế giới. Mỗi năm họ hạ thủy hàng loạt tàu hộ vệ, tàu khu trục và tàu đổ bộ cỡ lớn. Trong khi đó, Mỹ phải mất nhiều năm mới hoàn thiện một tàu khu trục hoặc một tàu ngầm hạt nhân. Điều này tạo ra sức ép đáng kể trong trường hợp chiến tranh kéo dài. Trên chiến trường tên lửa, Trung Quốc đã phát triển kho tên lửa đạn đạo lớn nhất châu Á, bao gồm cả các loại tên lửa chống hạm tầm xa được thiết kế để đe dọa tàu sân bay Mỹ. Họ cũng đầu tư mạnh vào vũ khí siêu vượt âm nhằm vượt qua hệ thống phòng thủ Mỹ trong tương lai. Tuy nhiên, Hoa Kỳ lại có ưu thế vượt trội trong vũ khí chính xác cao, công nghệ cảm biến và các nền tảng tàng hình. Khả năng triển khai các máy bay ném bom chiến lược, máy bay tàng hình, tên lửa dẫn đường và hệ thống trinh sát toàn cầu vẫn giúp Mỹ duy trì lợi thế lớn trong việc tấn công các mục tiêu chiến lược. Sự kết hợp giữa hệ thống vệ tinh, máy bay cảnh báo sớm và các mạng lưới radar tiên tiến cho phép Mỹ theo dõi chuyển động của lực lượng đối phương ngay cả trong môi trường nhiễu mạnh. Một điểm cốt tử trong tương quan sức mạnh hai bên là vấn đề vũ khí hạt nhân. Mỹ và Trung Quốc đều sở hữu khả năng hủy diệt lẫn nhau, nhưng sự khác biệt nằm ở quy mô và cách vận hành. Hoa Kỳ có bộ ba răn đe gồm tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, tàu ngầm mang tên lửa hạt nhân và máy bay ném bom chiến lược, tất cả đều được hiện đại hóa thường xuyên. Trung Quốc cũng đang mở rộng nhanh chóng kho vũ khí hạt nhân của mình, xây dựng thêm hầm phóng, phát triển tên lửa xuyên lục địa và cải thiện độ chính xác. Tuy nhiên, Trung Quốc vẫn duy trì học thuyết răn đe tối thiểu, tức chỉ giữ số lượng đủ để bảo đảm rằng họ có thể trả đòn nếu bị tấn công trước. Điều đáng nói là sự xuất hiện của các loại tên lửa siêu vượt âm và công nghệ tránh đánh chặn khiến cán cân hạt nhân trở nên phức tạp hơn. Nếu một cuộc chiến leo thang ngoài tầm kiểm soát, cả Mỹ và Trung Quốc đều buộc phải đối mặt với lựa chọn cực kỳ nguy hiểm, hoặc kiềm chế để tránh chiến tranh hạt nhân, hoặc chấp nhận rủi ro của một đòn đánh không thể đảo ngược. Và chính điều này khiến các nhà phân tích cho rằng chiến tranh toàn diện giữa hai siêu cường rất khó xảy ra, bởi hậu quả sẽ quá lớn để bất kỳ bên nào có thể chịu đựng. Ngoài chiến tranh quy ước, còn có chiến tranh hỗn hợp loại xung đột mà Trung Quốc được cho là đặc biệt thành thạo. Bắc Kinh có thể sử dụng chiến tranh mạng, gây nhiễu thông tin, phá hoại hệ thống tài chính, kiểm soát chuỗi cung ứng hoặc áp lực kinh tế để gây tổn thất cho Mỹ mà không cần nổ súng. Mỹ cũng có khả năng đáp trả bằng cách chặn nguồn chip, cấm vận công nghệ hoặc phong tỏa thương mại. Trong bối cảnh hai nền kinh tế lớn nhất thế giới phụ thuộc lẫn nhau, bất kỳ động thái nào cũng sẽ kéo theo phản ứng dây chuyền khổng lồ. Khi đánh giá tổng thể, có thể thấy một bức tranh rõ ràng. Nếu chiến tranh toàn diện nổ ra, Mỹ có lợi thế trong các cuộc tấn công chính xác, công nghệ quân sự, đồng minh và kinh nghiệm chiến đấu. Trung Quốc lại có ưu thế địa lý, số lượng tên lửa lớn, năng lực đóng tàu nhanh và công nghiệp sản xuất mạnh. Một cuộc chiến kéo dài sẽ tiêu thụ nguồn lực khổng lồ và khiến cả hai bên rơi vào tình trạng kiệt quệ, ảnh hưởng nghiêm trọng đến nền kinh tế toàn cầu. Và câu hỏi lớn nhất vẫn luôn treo lơ lửng, liệu Hoa Kỳ có thể đánh bại Trung Quốc? Trên lý thuyết, Mỹ có thể gây ra thiệt hại nặng nề cho Trung Quốc trong chiến tranh quy ước.
Nhưng để đánh bại hoàn toàn một cường quốc có sức mạnh hạt nhân, công nghiệp khổng lồ và hơn 1 tỷ dân là điều gần như không tưởng. Điều hợp lý nhất mà cả hai bên hướng đến không phải là chiến thắng tuyệt đối, mà là ngăn chặn không để chiến tranh nổ ra ngay từ đầu. Khi nhìn toàn cảnh sức mạnh quân sự, công nghệ và địa chính trị giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc, chúng ta dễ nhận thấy rằng đây không phải là cuộc đối đầu giữa một siêu cường áp đảo và một đối thủ yếu thế hơn. Ngược lại, đây là sự va chạm giữa hai thực thể lớn, mỗi bên đều sở hữu những ưu thế chiến lược có thể làm thay đổi toàn bộ cục diện chiến tranh. Hoa Kỳ mạnh hơn về công nghệ, độ tinh nhuệ của lực lượng, mạng lưới đồng minh rộng khắp và khả năng tiến hành chiến dịch quân sự tầm xa trên phạm vi toàn cầu. Trung Quốc lại có lợi thế về địa lý, khả năng phản ứng nhanh, số lượng tên lửa lớn, hệ thống phòng thủ chống tiếp cận dày đặc và nền công nghiệp khổng lồ. Nếu chiến tranh nổ ra quanh Đài Loan, Biển Đông hay chuỗi đảo thứ nhất, phần lớn lợi thế chiến thuật ban đầu thuộc về Trung Quốc. Lực lượng của họ áp sát chiến trường, có thể triển khai hàng loạt tên lửa chỉ trong vài phút, sử dụng radar, lực lượng bờ biển và căn cứ gần để tạo thành lá chắn A2S đủ mạnh để ngăn Mỹ tiếp cận. Tuy nhiên, khi chiến dịch mở rộng, ưu thế của Hoa Kỳ về công nghệ, máy bay tàng hình, vũ khí chính xác cao và hải quân toàn cầu sẽ phát huy hiệu quả. Mỹ có khả năng tấn công vào hệ thống phòng không, radar và căn cứ trọng yếu của Trung Quốc từ khoảng cách xa, ngay cả khi không áp sát bờ biển. Nhưng dù có bất kỳ kết quả nào trong giai đoạn đầu, điều không thể phủ nhận là cuộc chiến giữa hai siêu cường này sẽ không giống bất kỳ xung đột nào trong thế kỷ 21. Nó không chỉ diễn ra trong 72 giờ đầu tiên bằng những đòn đánh tầm xa, không kích tàng hình hay tên lửa chính xác, mà còn lan rộng sang chiến tranh mạng, không gian vũ trụ, hậu cần, chuỗi cung ứng và cả kinh tế toàn cầu. Một cuộc chiến như vậy không thể được đo bằng số lượng tàu chiến bị chìm hay máy bay bị bắn hạ, mà phải được tính bằng tác động kinh tế, xã hội và chính trị mà nó gây ra cho cả thế giới. Đó cũng là lý do tại sao câu hỏi liệu Mỹ có thể đánh bại Trung Quốc hay không trở nên phức tạp hơn nhiều so với những gì chúng ta thường thấy trên mạng xã hội. Trên lý thuyết, Mỹ có khả năng áp đảo trong một số kịch bản, nhưng để đánh bại hoàn toàn Trung Quốc, một cường quốc hạt nhân với nền công nghiệp khổng lồ và hơn 1 tỷ dân, gần như là điều không thể. Và ngay cả khi một bên giành được ưu thế quân sự, cái giá phải trả sẽ lớn đến mức chiến thắng đó có thể không còn ý nghĩa. Kết thúc phân tích này, câu hỏi quan trọng nhất không phải là ai mạnh hơn, mà là liệu nhân loại có đủ tỉnh táo để không đẩy hai siêu cường vào một cuộc chiến không ai có thể thắng? Bạn nghĩ sao về kịch bản Mỹ-Trung? Bên nào có lợi thế thật sự và yếu tố nào có thể làm thay đổi toàn bộ cuộc chơi? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận và đừng quên đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới để tiếp tục theo dõi những phân tích sâu sắc về quân sự, vũ khí và địa chính trị toàn cầu. Những vấn đề nóng nhất của thế giới sẽ còn tiếp tục và chúng ta sẽ giải mã chúng cùng nhau.